Chào mừng bạn đến với Mộc Phong Thủy 79, nơi kể chuyện về cây xanh và đời sống bằng sự tĩnh lặng và chân thành. Khi một dáng cây kể câu chuyện đời người, trong thế giới bonsai, dáng vạn niên là dáng mang chiều sâu nhân sinh nhất. Đó là dấu ấn thời gian và bản lĩnh trường tồn. Cây mang nhiều u nần, vết sẹo lũa, hình hài cổ thụ như đã trải qua vô số mùa nắng gió. Bề mặt gỗ lộ ra những mảng lũa sáng màu, tạo nên vẻ đẹp thô mộc nhưng đầy sức hút, là biểu tượng của sự trường tồn, bền bỉ và bất diệt trước thử thách thời gian, là đại diện cho trí tuệ, kinh nghiệm và những trải nghiệm sâu sắc đã hun đúc nên bản lĩnh nội tại. Người yêu thích dáng lũa thường là người từng trải, sống nội tâm và thấu hiểu giá trị của dấu vết thời gian. Đây được xem là dáng mang chiều sâu nhân sinh rõ nét nhất, bởi mỗi đường sẹo và mảng lũa đều kể lại một câu chuyện về nghị lực và sức sống. Thời gian như một người thầy khắc nghiệt, nhưng cũng đầy nâng đỡ. Dáng vạn niên với những mảng lúa, vết sẹo, u nần chính là dấu ấn của thời gian. Mỗi vết thương trên thân cây là một chứng tích của bão giông đã đi qua. Con người trưởng thành qua những tổn thương, giá trị thật sự không đến từ vẻ ngoài hoàn mỹ, mà từ chiều sâu đã được thời gian mài giũa. Cây như nhắc rằng, thứ đẹp nhất là thứ đã dám đối mặt với thử thách và vẫn đứng vững. Bản lĩnh trường tồn, phẩm chất của người mạnh mẽ thâm trầm. Một cây mang hình hài lũa cổ không khoe sức sống ôn ả, mà tỏa ra sức mạnh tĩnh tại. Đây chính là triết lý nhu thẳng cương, tịnh thẳng động. Người từng trải thường được ví như dáng lũa, ít nói nhưng hiểu nhiều, trầm tĩnh nhưng rất vững vàng, không phô trương nhưng nội lực sâu bền. Dáng vạn niên trở thành biểu tượng của mẫu người điềm đạm, sâu sắc, không lay chuyển trước sóng gió. Dáng lũa là sự kết hợp giữa phần gỗ chết và phần cây còn sống, một sự hòa hợp giữa tồn tại và mất mát. Trong cuộc đời không phải thứ gì mất đi cũng là mất mát, nhiều khi chính những lần bị trắc vỏ bị gió tạt lại là cơ hội để lộ ra vẻ đẹp độc đáo của bản thể. Dáng vạn niên dạy ta cách đối diện với nghịch cảnh, không né tránh, mà biến đau thương thành giá trị. Vẻ đẹp của sự kiên cường lặng lẽ, không giống dáng bay hay dáng trực. Dáng vạn niên không phô diễn động tác, mà thể hiện thời gian ngấm vào trong. Đó là vẻ đẹp dành cho những người đã trải sự đời, hiểu sự vô thường và biết trân trọng sự tàn phai cũng như sức sống. Con người có chiều sâu không phải vì họ trải nhiều, mà vì họ hiểu được giá trị của những điều đã trải qua. Dáng vạn niên là sự tượng trưng cho năng lượng trường thọ và sự bền vững. Trong phong thủy, cây mang dấu ấn thời gian biểu trưng cho sự ổn định, tuổi thọ, phúc đức bền lâu. Dáng vạn niên thường được đặt ở phòng khách, sảnh công ty, không gian thiền, vì nó tạo ra trường khí vững chãi và ổn định gia trạch. Dáng cây còn có ý nghĩa là gọi về trí tuệ, giúp minh mẫn trong quyết định. Vết lũa và thân cổ thụ mang năng lượng của trí tuệ lâu bền. Trong phong thủy, điều này hỗ trợ người lãnh đạo nhìn xa trông rộng, chủ nhà đưa ra quyết định sáng suốt, giữ tâm trí an tĩnh, ít bị cảm xúc chi phối. Cây giống như cổ thư sống, chứa đựng trí thức của nhiều năm tháng. Cây dáng vạn niên còn giúp hấp thụ sát khí, chuyển hóa thành năng lượng tính. Các mảng lũa tượng trưng cho phần đã chết của cây, nhưng lại có khả năng hóa giải hung khí. Lũa sushi tạo thể chắn gió độc, hình dáng gồ ghề tượng trưng cho điểm tựa, thân già tạo trường khí tĩnh sâu, triệt tiêu sự xung động. Vì thế, đặt cây dáng vạn niên ở vị trí khuyết khí hoặc xung sát sẽ giúp làm mềm năng lượng. Và dáng cây còn mang lại sự tĩnh tại cho tâm, nâng cao nội lực. Theo triết lý ngũ hành, lũa mang tính mộc và hỏa gỗ khô, tính dương, phần cây sống mang tính mộc và thủy sự sinh trưởng mềm mại. Hai yếu tố này hòa hợp tạo nên năng lượng âm dương cân bằng, rất phù hợp cho người làm công việc áp lực, người cần sự tập trung nội tâm, không gian thiền tĩnh dưỡng. Sự cân bằng này giúp chủ nhân ít nóng này, tâm ổn định, sức khỏe tinh thần bền vững. Và vì sao dáng vạn niên được xem là dáng có chiều sâu nhân sinh nhất? Bởi nó hội tụ đủ 3 lớp nghĩa: vết tích thời gian, bài học về nhân sinh, sự trưởng thành qua thử thách, sự sống và phần lúa cùng tồn tại, triết lý vô thường và chấp nhận mất mát. Vẻ đẹp châm lắng, phẩm chất của người trí tuệ, từng trải, bình tĩnh trước cuộc đời. Không phải dáng nào cũng kể được câu chuyện về đau thương, hồi sinh, bền bỉ, trí tuệ chỉ bằng hình hài của nó. Đó là lý do dáng vạn niên được xem là dáng bonsai đậm chất đời nhất. Hy vọng mỗi câu chuyện, mỗi hình ảnh trên kênh sẽ mang đến cho bạn một phút bình yên, một chút cảm hứng sống xanh. Nếu bạn yêu thích cây cảnh, phong thủy và những điều giản dị quanh ta, hãy đăng ký kênh và bật chuông để cùng nhau lan tỏa năng lượng tích cực, tài lộc và an lành mỗi ngày. Mộc Phong Thủy 79, sống thuận tự nhiên, tâm an, nhà vượng.